Chào mừng các bạn đến với kênh Tờ Viết Lịch Apply. Trong video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc chiếc áo crop top 2 dây với họa tiết hình sóng biển phối theo từng màu rất là dễ thương nè. Và mình cũng sẽ hướng dẫn móc theo số đo của từng người nhé. Về phần nguyên liệu mình sẽ dùng len baby yarn vì mình đang sẵn có len này. Và ở đây là mình dùng 4 màu len từ xanh nhạt chuyển đến xanh đậm và một màu trắng. Về phần kim móc thì mình sẽ dùng kim 3mm nha. Và trước khi vào phần móc thì đầu tiên là mình sẽ nói sơ về cách móc theo số đo của cơ thể nha. Tùy vào sở thích của mỗi bạn, có bạn sẽ thích móc theo kiểu áo ôm như hình một đây, và có bạn sẽ thích áo rộng ở phần eo như thế này. Nếu bạn chọn kiểu một thì khi lên bính, dây bính sẽ bằng số đo của vòng eo vì mình có phần dây cổ ở đằng sau rồi, chỉ cần cột tới phần eo là được ha. Còn nếu bạn chọn kiểu 2 thì khi lên dây bính sẽ bằng số đo vòng 1 và trừ đi 10cm. Nhưng vì chiếc áo này mình móc với họa tiết sóng biển, cứ một cụm sóng biển là mình gồm 14 chân mũi, nên khi bạn lên dây bính bắt buộc số bính phải chia hết cho 14 nha. Rồi bây giờ mình cùng móc nha. Đầu tiên mình sẽ tạo một nút thắt, mình đẩy lên từ phía trên xuống, ngón cái và ngón giữa mình giữ lên. Mình luồn kim qua vòng tròn nè, vòng kim lấy len kéo qua vòng tròn, mình thả tay ra, xong đó mình kéo lên, rút lên, mình đã được một nút thắt. Bây giờ mình sẽ tạo bính nha. Mình vòng kim lấy len kéo qua, mình được một bính. Tiếp tục vòng kim lấy len kéo qua, bính thứ hai. Tiếp tục vòng kim lấy len kéo qua, mình được bính thứ ba. Nhưng mình phân tích ở đầu clip, các bạn cứ thực hiện tương tự như vậy cho đến khi độ dài dây bính đạt được số đo của các bạn nhé. Mình lấy ví dụ ở đây là mình móc được 140 mũi, tức là được 10 cụm. Thì tiếp theo nếu bạn chọn cách 1 thì bạn sẽ đo lên phần eo như thế này. Vì len có độ co giãn nên các bạn cũng không sợ chật đâu ha. Nhưng mà các bạn nhớ là mình đo cũng kéo vừa tay thôi nha, đừng có kéo căng quá. Còn nếu bạn chọn cách 2 thì các bạn có thể ướm trực tiếp lên vòng 1. Và nếu như khi bạn ướm lên vòng 1 mà dư ra khoảng 5cm là được. Và các bạn nhớ là cũng đừng có kéo chặt len quá nha, mình kéo vừa tay thôi nè. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách đo kiểu 2 nha. Ở đây là mình đã gặp đôi đoạn dây bính rồi và mình sẽ trả lên một mặt phẳng. Sau đó mình sẽ dùng thước dây và mình đo xem được bao nhiêu size. Ở đây mình đã đo được 42cm và nhân đôi lên là được 84cm. Với số đo vòng 1 của mình là 88cm, trừ đi 10cm là mình còn 78cm. Nhưng ở đây là mình đã bị dư ra 6cm, thì sau đó mình sẽ rút bớt len về, mình sẽ rút bớt 14 chân mũi cho đủ số cụm nha các bạn. Và một lưu ý nhỏ, nếu bạn đo theo cách này thì mình mới trừ hao cm nha. Còn nếu bạn ướm trực tiếp lên cơ thể thì không cần trừ nha các bạn. Và đây cũng là cái kinh nghiệm của mình rút ra được khi mà mình móc chiếc áo này á. Mình cũng đo theo cách vừa rồi luôn nhưng mà mình không có trừ hao đi, nên áo của mình đã dư ra 10cm nên bắt buộc mình phải may lại như thế này nè. Các bạn thông cảm với mình nha. Rồi bây giờ mình sẽ quay lại phần móc nha. Để móc hàng 1 thì đầu tiên mình lên một bính, sau đó bỏ qua một chân và mình móc vào chân thứ hai một mũi đơn. Mình đưa kim qua chân, lấy len lên. Trên kim mình có 2 vòng len, mình lấy len kéo qua 2 vòng. Mình đã xong một mũi đơn và các bạn sẽ đánh dấu lại chân này giúp mình. Vì các bạn mới học móc len á sẽ hay bị sót cái chân này nè. Rồi đến chân tiếp theo mình móc một mũi nửa kép. Mình vòng len trên kim, đưa vào chân, lấy len qua. Chân kim mình có 3 vòng len, mình lấy len kéo hết qua 3 vòng. Rồi chân tiếp theo cũng là một mũi nửa kép. Mình vòng len chân kim nè, đưa vào chân ha. Rồi mình lấy len qua, chân kim có 3 vòng len, mình lấy len kéo hết qua 3 vòng. Đến chân tiếp theo mình móc một mũi kép đơn. Mình vòng len trên kim, đưa vào chân, lấy len qua. Khác với mũi nửa kép thì kép đơn mình sẽ kéo qua 2 vòng len đầu tiên, tiếp tục kéo qua 2 vòng len còn lại. Mình đã xong một mũi kép đơn. Rồi chân tiếp theo cũng là một mũi kép đơn. Kép đơn thì mình sẽ kéo qua 2 vòng len đầu tiên và kéo qua 2 vòng len còn lại. Đến chân tiếp theo mình móc một mũi kép đôi, mình sẽ vòng 2 vòng len trên kim nhé. Đưa vào chân, lấy len qua, mình cũng kéo qua 2 vòng len đầu tiên. Tiếp tục kéo qua 2 vòng len lần thứ hai. Còn 2 vòng len cuối mình kéo qua lần thứ 3. Mình đã xong một mũi kép đôi. Đến 3 chân tiếp theo mình thực hiện tương tự. Mình vòng 2 vòng len trên kim, đưa vào chân,
lấy len qua, kéo qua 2 vòng len đầu tiên nè, rồi kéo qua 2 vòng len lần thứ hai, và mình kéo qua 2 vòng len lần thứ ba, mình được kép đôi thứ hai. Tiếp tục chân tiếp theo cũng là một kép đôi. Mình được kép đôi thứ ba, đến chân tiếp theo cũng là một kép đôi. Được kép đôi thứ tư, rồi đến 2 chân tiếp theo mình lại móc một mũi kép đơn. Kép đơn thì mình vòng một vòng len thôi ha. Mình kéo qua 2 vòng len đầu tiên, kéo qua lần thứ hai, rồi chân tiếp theo cũng là một kép đơn nè. Rồi đến 2 chân tiếp theo, mỗi chân là một nửa kép, mình vòng đai chân kim, đưa vào chân, lấy len. Nửa kép thì mình sẽ kéo hết qua 3 vòng len luôn ha. Rồi chân tiếp theo cũng là một mũi nửa kép nè. Rồi mình đã xong 2 nửa kép, thì đến chân tiếp theo mình móc một mũi đơn. Mũi đơn thì đơn giản rồi các bạn ha. Vậy là mình đã xong một cụm sóng. Rồi đến các chân tiếp theo mình lặp lại tương tự cụm sóng này nha các bạn. Chân đầu tiên là mình móc một mũi đơn. 2 chân tiếp theo là mũi nửa kép, mình vòng một len nè, đưa vào chân, lấy len, rồi lấy len kéo qua 3 vòng len chân kim. Chân tiếp theo cũng là một mũi nửa kép ha. Thì đến 2 chân tiếp theo, mỗi chân là một kép đơn, mình vòng một len nè, đưa vào chân, lấy len, kéo qua 2 vòng len đầu tiên, kéo qua lần thứ hai, mình được một kép đơn. Tiếp tục chân tiếp theo, kép đơn thứ hai, rồi đến 4 chân tiếp theo thì mỗi chân mình móc một mũi kép đôi, mình vòng 2 vòng len, đưa vào chân, lấy len qua, mình kéo qua 2 vòng len đầu tiên, kéo qua 2 vòng len lần thứ hai, và kéo qua 2 vòng len lần thứ ba, mình được một kép đôi. Rồi tiếp tục chân tiếp theo cũng là một kép đôi. Kép đôi thứ hai, đến chân tiếp theo cũng là một kép đôi. Kép đôi thứ ba, đến chân tiếp theo cũng là một kép đôi. Mình xong 4 mũi kép đôi ha, thì đến 2 chân tiếp theo mình lại móc mỗi chân là một kép đơn. Kép đơn thì mình chỉ vòng một vòng len thôi ha. Mình kéo qua 2 vòng len đầu tiên, kéo qua 2 vòng len lần thứ hai, chân tiếp theo cũng tương tự nè. Tiếp tục đến 2 chân tiếp theo, mỗi chân là mũi nửa kép. Nửa kép thì mình kéo hết qua 3 vòng len luôn ha. Rồi chân tiếp theo cũng là mũi nửa kép nè. Và đến chân cuối thì mình móc một mũi đơn. Vậy là mình đã móc xong 2 cụm, thì đến các chân tiếp theo các bạn cứ lặp lại tương tự một cụm như vậy giúp mình cho đến cuối hàng nha. Mình đã móc xong đến cuối hàng, tức là mình cũng đã xong hàng 1, thì đến hàng tiếp theo mình sẽ đổi màu len, mình sẽ kéo len lên. Các bạn thấy 2 cái sợi len ở ngoài đây không? Đây là thân của mũi đơn á, thì mình sẽ đưa kim qua 2 cái vòng len này, sau đó mình lấy len qua. Và bây giờ mình lên một bính. Tiếp theo thì mình mới rút cái sợi len màu xanh về. Vậy là mình đã đổi màu thành công rồi đó. Bây giờ mình sẽ cột sợi len màu trắng và sợi len màu xanh lại để tránh len bị tuột nhé. Rồi lúc này mình mới cắt sợi len màu xanh đi. Rồi bây giờ mình móc tiếp hàng thứ hai nha. Vì mình đã lên một bính trước đó rồi, nhưng mà bính nó bị nhỏ khi mà mình cột len á, thì bây giờ mình sẽ lên một bính, sau đó mình xoay lên lại. Tại chân vừa lên bính mình sẽ móc một mũi đơn, mình đưa kim qua, đồng thời các bạn sẽ vắt sợi len thừa, tức là 2 cái sợi len mà mình cột mới nãy á, lên trên kim để mình giấu len luôn nha. Mình đã xong một mũi đơn và các bạn cũng đánh dấu lại chân này nha. Bạn nào móc quen rồi thì không cần đánh dấu nè. Rồi đến chân tiếp theo thì mình cũng móc vào một mũi đơn. Chân tiếp theo cũng tương tự ha. Hàng này thì cực kỳ đơn giản luôn, mỗi chân các bạn đều móc cho mình một mũi đơn nha. Rồi chân này mình cũng móc một mũi đơn nè. Đó, các bạn cứ thực hiện tương tự như vậy cho đến cuối hàng nhé.
Đến cuối hàng tại chân đánh dấu cũng là chân cuối nè, thì mình cũng móc vào đây một mũi đơn nha. Vậy là mình đã xong hàng thứ hai. Tiếp tục mình sẽ đổi màu cho hàng thứ ba nha. Mình cũng đưa kim vào 2 vòng len của thân mũi đơn nè. Sau đó mình lấy len màu mới qua. Sau đó các bạn lấy cho mình một bính và mình rút len cũ về. Đồng thời mình sẽ cột 2 sợi len lại để tránh len bị tuột. Rồi lúc này mình mới cắt sợi len cũ đi ha. Rồi đến hàng 3 mình lên 5 bính. 1 2 3 4 và 5. Và các bạn sẽ đánh dấu lại chân 5 bính giúp mình nha, bởi vì dây bính này được tính là một chân luôn á. Rồi sau đó mình xoay lên lại, vì dây 5 bính được tính là một chân thì chân ở phía dưới mình không tính ha, mình bỏ qua. Mình sẽ móc vào chân thứ hai một mũi kép đôi. Mình vòng 2 vòng len, đưa vào chân. Đồng thời các bạn sẽ vắt 2 sợi len thừa lên kim để mình giấu len đi ha. Mình kéo qua 2 vòng len đầu tiên, kéo qua 2 vòng len lần thứ hai và kéo qua lần thứ ba. Đến 2 chân tiếp theo mình móc một kép đơn. Kép đơn thì mình vòng một vòng len thôi ha. Mình được một kép đơn, chân tiếp theo cũng là một kép đơn. Rồi đến 2 chân tiếp theo, mỗi chân là một mũi nửa kép. Mình vòng len chân kim, đưa vào chân, lấy len. Nửa kép thì mình sẽ lấy len kéo hết qua 3 vòng len luôn ha. Rồi chân tiếp theo cũng là nửa kép nè. Rồi đến chân tiếp theo mình móc một mũi đơn. Vậy là mình đã móc xong một nửa của cụm sống, thì đến các chân tiếp theo mình sẽ bắt đầu móc full một cụm sống nha các bạn. Chân đầu tiên là mình móc một mũi đơn nè. 2 chân tiếp theo là nửa kép. Một mũi nửa kép nè, rồi chân tiếp theo 2 mũi nửa kép. Đến 2 chân tiếp theo thì mỗi chân mình móc một kép đơn nha. Một kép đơn, chân tiếp theo cũng là một kép đơn. Mình đã xong kép đơn thứ hai. Đến 4 chân tiếp theo thì mỗi chân mình móc một mũi kép đôi. Kép đôi là mình vòng 2 vòng len nha. Đưa vào chân nè, lấy len, kéo qua 2 vòng len đầu tiên, kéo qua 2 vòng len lần thứ hai và kéo qua lần thứ ba. Mình đã xong một kép đôi. Chân tiếp theo cũng tương tự. Mình được kép đôi thứ hai, chân tiếp theo cũng tương tự. Mình được kép đôi thứ ba, chân tiếp theo cũng tương tự. Mình được kép đôi thứ tư. Đến 2 chân tiếp theo, mỗi chân là một kép đơn. Kép đơn thì mình vòng một vòng len thôi ha. Mình xong kép đơn thứ nhất, chân tiếp theo cũng là một kép đơn nè. Rồi, đến 2 chân tiếp theo mình móc một mũi nửa kép. Nửa kép thứ nhất nè, rồi chân tiếp theo cũng là một mũi nửa kép ha. Và chân cuối thì mình móc một mũi đơn. Vậy là mình đã xong được một cụm sống. Đến các chân tiếp theo các bạn thực hiện cụm sống tương tự này giúp mình nhé. Sau khi mình móc xong các cụm sống thì còn các chân cuối. Vì đầu hàng mình đã móc nửa cụm sống rồi thì còn các chân cuối nè các bạn, thì mình sẽ móc nửa cụm sống còn lại nha. Chân đầu tiên là mình móc một mũi đơn nè. 2 chân tiếp theo là mũi nửa kép. Một nửa kép, rồi chân tiếp theo cũng là một nửa kép ha. Rồi 2 chân tiếp theo là kép đơn. Kép đơn thứ nhất, tiếp tục chân tiếp theo. Kép đơn thứ hai. Ở đây là mình còn 2 chân cuối nè, thì mỗi chân mình sẽ móc một kép đôi nha. Kép đôi thứ nhất nè, tiếp tục đến chân đánh dấu cũng là chân cuối, thì tại đây mình móc vào một mũi kép đôi. Vậy là mình đã móc xong hàng thứ ba. Đến hàng thứ tư mình tiếp tục đổi màu và mình móc giống hàng thứ hai nha. Mình đưa kim qua thân của mũi đơn nè, sau đó lấy len qua. Rồi mình lên một bính để mình giữ len lại, rồi mình rút len, cột len và cắt len.
Để móc hàng 4 thì mình sẽ lên một bính, nhưng lúc mà mình đổ len mình đã lên sẵn một bính rồi nè, nên bây giờ mình lên một bính hoặc là không lên cũng được nè. Rồi bây giờ chân mình vừa lên bính đó, mình sẽ móc vào một mũi đơn, và các bạn nhớ là giấu len thừa giúp mình nhé. Rồi các bạn đánh dấu lại chân này ha, để tránh cuối hàng mình bị sót chân nè. Rồi chân tiếp theo các bạn cũng móc cho mình một mũi đơn. Hàng này thì cực kỳ đơn giản luôn, mỗi chân các bạn đều móc cho mình một mũi đơn ha. Vì hàng 4 này mình sẽ móc tương tự giống hàng 2 nha các bạn. Và các bạn cứ nhớ giúp mình, cứ hàng chẵn thì các bạn sẽ móc hoàn toàn bằng mũi đơn, hoặc là cứ xong một cụm sóng là sẽ tới một hàng mũi đơn ha. Và các bạn cứ thực hiện như vậy cho mình cho đến cuối hàng nè. Đến cuối hàng tại chân mình đánh dấu là chân của dây 5 bính, thì tại đây mình sẽ móc vào một mũi đơn. Vì dây 5 bính này mình cũng được tính là một chân đó các bạn, nên các bạn nhớ đừng bỏ sót chân này ha. Vậy là mình đã xong hàng 4. Đến hàng 5 mình sẽ tiếp tục đổi màu nha, và mình sẽ bắt đầu lặp lại như từ đầu. Rồi bây giờ mình xoay len lại nè. Hàng 5 này mình sẽ móc tương tự như hàng 1 ở phía dưới nha các bạn. Tức là mình sẽ móc full một cụm sóng trong một hàng. Chân đầu tiên là chân vừa lên bính nè, mình sẽ móc vào một mũi đơn, và các bạn nhớ là giấu len thừa để giúp mình nha. Rồi các bạn đánh dấu lại chân này ha. Rồi tiếp tục đến 2 chân tiếp theo, mỗi chân là mình móc một mũi nửa kép. Một nửa kép nè, chân tiếp theo cũng là một nửa kép ha. Rồi đến 2 chân tiếp theo là một kép đơn. Kép đơn thứ nhất nè, rồi chân tiếp theo cũng là một kép đơn ha. Và kép đơn thứ hai. Đến 4 chân tiếp theo, mỗi chân là mình móc một mũi kép đôi. Kép đôi là mình vòng 2 vòng len nha các bạn. Kép đôi thứ nhất, tiếp tục chân tiếp theo cũng là một kép đôi. Kép đôi thứ hai nè, rồi tiếp tục chân tiếp theo cũng là một kép đôi. Kép đôi thứ ba nè, tiếp tục chân tiếp theo cũng là một kép đôi. Và kép đôi thứ tư, đến 2 chân tiếp theo mình móc một kép đơn. Kép đơn thứ nhất nè, chân tiếp theo cũng là một kép đơn. Đến 2 chân tiếp theo, mỗi chân là một nửa kép. Nửa kép thứ nhất nè, chân tiếp theo. Và nửa kép thứ hai, đến chân cuối là mình móc một mũi đơn. Vậy là mình đã xong một cụm sóng. Đến các chân tiếp theo các bạn lặp lại tương tự một cụm này giúp mình, và các bạn thực hiện như vậy cho đến cuối hàng nha. Và đến hàng 6 thì mình tiếp tục đổi màu, và mình sẽ móc tương tự như hàng 2. Đây là mình đã đổi màu cho hàng 6 rồi nè. Mình lên một bính và xoay len. Hàng 6 này thì cực kỳ đơn giản luôn, vì là hàng chẵn nên mình sẽ móc bằng mũi đơn. Chân vừa lên bính mình móc một mũi đơn nè, và mình sẽ giấu len thừa đi luôn ha. Rồi chân tiếp theo mình cũng móc một mũi đơn. Chân tiếp theo cũng tương tự. Các bạn chỉ cần nhớ tới hàng chẵn hoặc là sau một hàng cụm sóng thì các bạn chỉ cần móc cho mình một hàng mũi đơn là được, và các bạn cứ thực hiện tương tự như vậy cho đến cuối hàng. Ở đây là mình đã móc xong hàng 6 rồi, mình đã đổi màu cho hàng 7, và đến hàng 7 thì mình sẽ móc tương tự như hàng 3 nha. Đầu tiên là mình lên 5 bính nè, 3, 4 và 5. Sau đó mình xoay len. Vì dây 5 bính được tính là một chân thì mình sẽ bỏ qua chân đó, và mình sẽ móc vào chân thứ hai một mũi kép đôi. Và các bạn nhớ là giấu len thừa để giúp mình luôn nha. Rồi đến 2 chân tiếp theo mình móc mỗi chân là một mũi đơn. Mình vắt len thừa mình giấu chung luôn nè. Một mũi đơn, chân tiếp theo cũng là một mũi đơn. Rồi đến 2 chân tiếp theo, mỗi chân là một mũi nửa kép. Một nè, rồi chân tiếp theo. Nửa kép thứ hai, và đến chân tiếp theo mình móc một mũi đơn. Vậy là mình đã móc xong nửa cụm sóng đi xuống rồi nè các bạn. Đó, thì bây giờ mình sẽ bắt đầu móc full một cụm sóng cho các chân còn lại nhé. Full thì đơn giản rồi ha. Chân đầu tiên là mình móc một mũi đơn nè.
2 chân tiếp theo là nửa kép. Tiếp tục 2 chân tiếp theo, mỗi chân là 1 kép đơn. Một kép đơn nè, chân tiếp theo ha. 2 kép đơn, rồi đến 4 chân tiếp theo, mỗi chân là 1 mũi kép đôi. Một rồi nè, chân tiếp theo tương tự mình cũng móc 1 mũi kép đôi. 2, chân tiếp theo cũng tương tự 1 mũi kép đôi. 3, rồi chân tiếp theo cũng tương tự 1 mũi kép đôi. 4, rồi mình đã móc xong 4 kép đôi thì đến 2 chân tiếp theo, mỗi chân là 1 kép đơn. 1 nè, rồi chân tiếp theo. 2, đến 2 chân tiếp theo mình móc 1 mũi nửa kép. 1 nè, rồi chân tiếp theo. Và 2, đến chân cuối mình móc 1 mũi đơn. Vậy là mình đã xong full một cụm sống. Đến các chân tiếp theo các bạn thực hiện tương tự như vậy giúp mình nha, cho đến còn 7 chân cuối nè. Mình đã móc full một cụm sống cuối và ở đây là mình còn 7 chân, thì tiếp tục mình sẽ móc nửa cụm sống còn lại nha các bạn. Và mình sẽ móc cụm sống đi lên nè. Chân đầu tiên là 1 mũi đơn, 2 chân tiếp theo là mũi nửa kép. 1 rồi nè, chân tiếp theo. Nửa kép thứ hai, đến 2 chân tiếp theo là 1 kép đơn. Kép đơn thứ nhất, tiếp tục chân tiếp theo. Và kép đơn thứ hai, đến 2 chân cuối mình móc mỗi chân là 1 kép đôi. Rồi, chân tiếp theo cũng là 1 kép đôi ha. Vậy là mình đã xong hàng thứ 7. Đến hàng thứ 8 thì mình lặp lại tương tự như các hàng chẵn, tức là một hàng mũi đơn. Nhưng các bạn chú ý giúp mình nha, vì dây 5 bính này mình được tính là 1 chân rồi, các bạn sẽ móc vào đây cho mình thêm 1 mũi đơn nữa nha. Đây mình đã móc gần đến cuối hàng 8 rồi nè các bạn, thì dây 5 bính được tính là 1 chân, các bạn đừng bỏ qua mà mình sẽ móc vào đây thêm 1 mũi đơn nữa ha. Vậy là mình đã móc xong hàng 8. Đến hàng 9 các bạn thực hiện tương tự như hàng 5 giúp mình, là một hàng full cụm sống luôn nè. Sau đó mình sẽ móc tiếp một hàng mũi đơn. Rồi đến hàng 11 thì mình lặp lại tương tự như hàng 7. Đầu hàng và cuối hàng thì mình móc nửa cụm sống ha. Và tiếp tục lại là một hàng mũi đơn. Các bạn cứ xen kẽ hàng 5, một hàng mũi đơn, hàng 7 và một hàng mũi đơn cho đến khi đạt được chiều dài áo mà bạn mong muốn nha. Ở đây mình đã móc xong 32 hàng rồi, thì tiếp theo mình sẽ chập đôi áo lại. Mình sẽ đánh dấu lại điểm giữa của áo. Và tiếp theo mình sẽ ướm áo lên trên người, canh điểm đánh dấu ở giữa phần ngực nè. Và từ đó mình sẽ xác định được chỗ nào là dây áo, và các bạn cũng đánh dấu lại giúp mình ha. Sau khi xác định được một bên thì bên này mình đếm bao nhiêu chân thì bên còn lại các bạn cũng đếm qua bấy nhiêu chân và mình sẽ đánh dấu lại nha. Và tiếp theo các bạn sẽ đánh dấu 2 điểm ở mặt lưng giúp mình. Các bạn nhìn vào mình cũng có thể thấy rõ mà đúng không? Điểm sau ở phía mặt lưng sẽ cách điểm trước tầm 3 cho đến 4 cm này các bạn. Và bên kia mình cũng sẽ cách tương tự nhé. Sau khi mình xác định được 4 điểm thì tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn móc phần dây áo nha. Mình đã móc xong dây áo bên tay trái, thì dây áo bên tay trái mình sẽ bắt đầu từ mặt phía trước và mình sẽ móc xuống mặt sau. Còn bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn móc bên tay phải, thì mình sẽ bắt đầu từ mặt lưng lên mặt phía trước nha các bạn. Và đây mình sẽ bắt đầu móc từ mặt lưng nha. Mình sẽ đưa kim vào chân đánh dấu nè, rồi tháo kim ra. Sau đó mình đưa len vào, và trước khi đưa vào mình sẽ tạo một nút thắt ở bên ngoài trước nha. Rồi lúc này mình mới bắt đầu kéo qua chân mũi. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu lên một đoạn dây bính tùy thuộc vào độ dài mong muốn. Hầu hết áo dây sẽ có chiều dài dao động từ 35 cho đến 38 cm. Và các bạn chú ý giúp mình
sợi dây bên này là bao nhiêu bính thì sợi dây bên kia cũng bấy nhiêu bính nha. Ở đây mình đã tạo được một đoạn dây bính dài được 35 cm rồi, thì tiếp theo mình sẽ nối vào điểm đánh dấu ở mặt lưng nha. Mình thả kim ra khỏi dây bính, sau đó mình tháo kim đánh dấu ở mặt lưng. Tiếp tục mình đưa kim từ phía dưới lên phía trên. Sau đó mình kéo cái sợi dây bính đó qua. Vậy là mình đã nối xong. Sau đó mình lên một bính để mình siết lại ha. Và tiếp theo đến chân kế bên điểm đánh dấu nè, mình sẽ móc vào một mũi trượt. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu móc trên dây bính nha. Mình sẽ viền lại dây bính cho dày dặn hơn nè. Tại chân đầu tiên mình sẽ móc vào một mũi đơn. Đến chân thứ hai mình cũng móc vào một mũi đơn. Đến chân thứ ba mình cũng móc vào một mũi đơn. Hàng này mỗi chân các bạn cứ móc cho mình một mũi đơn nha. Và các bạn cứ thực hiện tương tự như vậy cho đến hết đoạn dây bính này luôn nha. Mình đã móc xong đoạn dây bính rồi, thì tiếp theo tại chân kế bên điểm mà mình lấy len á, mình sẽ móc vào một mũi trượt để mình nối vào cho cái sợi dây của mình nó chắc chắn hơn nha các bạn. Sau đó mình lên thêm một bính và mình cắt len đi. Mình sẽ đổi màu cho hàng tiếp theo. Và hàng tiếp theo này mình sẽ bắt đầu móc ở mặt phải của dây bính này nha. Đây, mình kéo về phía sau, vì đây là mặt phải này các bạn, thì mình sẽ đếm ngược về 9 chân. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Và đến chân thứ 9 mình sẽ móc tại đây. Mình đưa len mới vào, rồi kéo len qua. Sau đó mình lên 2 bính. 1, 2. Tại chân vừa lên bính nè, cái chân mình vừa lấy len, mình sẽ móc vào đây 2 mũi kép đơn nha. Mình đã xong một kép đơn, tiếp tục tại chân đó mình móc thêm một kép đơn nữa. 2 kép đơn, rồi đến chân tiếp theo mình cũng móc vào 2 mũi kép đơn. Các bạn nhớ là giấu len thừa luôn ha. Một kép đơn nè, tiếp tục tại chân đó. Và 2 kép đơn. Hàng này mình đang tăng chân để cho phần dây áo của mình có độ bèo đó các bạn. Nếu bạn nào mà muốn bèo nhiều thì mỗi chân mình sẽ móc 3 kép đơn. Còn ở đây là mình bèo ít thôi nên mỗi chân mình móc 2 kép đơn ha. Mình được một kép đơn rồi nè, tiếp tục. Và kép đơn thứ hai. Đến các chân tiếp theo các bạn cứ thực hiện tương tự như vậy giúp mình nha. Mỗi chân là 2 kép đơn cho đến khi mình còn 8 chân cuối nha các bạn. Đây, mình còn 8 chân nè, thì tiếp theo mình sẽ lên 2 bính. 1, 2, sau đó mình bỏ qua 2 chân ở phía dưới. Và mình móc vào chân thứ ba một mũi trượt, mình đưa kim qua, lấy len, rồi kéo luôn qua vòng len trên kim. Vậy là mình đã xong. Đến hàng tiếp theo, mình lên 4 bính. 1, 2, 3 và 4. Sau đó mình xoay len. Bạn có thấy chân kép đơn đầu tiên này không? Thì tại đây mình sẽ móc vào một mũi kép đơn nha. Rồi sau đó mình lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo một mũi kép đơn. Tiếp tục lên một bính, bỏ qua một chân, móc vào chân tiếp theo cũng là một mũi kép đơn. Rồi mình lặp lại ha, mình lên một bính nè, bỏ qua một chân, móc vào chân kế bên một mũi kép đơn. Rồi các bạn cứ thực hiện tương tự như vậy cho đến cuối hàng nha. Đến cuối hàng ở đây là mình còn một chân bính nè, thì tại đây mình sẽ móc thêm một cụm nữa ha. Mình lên một bính và mình móc vào chân bính đó một mũi kép đơn. Còn nếu cuối hàng của các bạn còn 2 chân thì mình vẫn tiếp tục bỏ qua một chân và mình móc vào dây bính một mũi kép đơn. Rồi sau đó mình sẽ bỏ qua 2 chân ở phía dưới và mình sẽ móc vào chân thứ ba của sợi dây nè, mình móc một mũi trượt. Rồi sau đó để móc hàng 4 thì mình tiếp tục lên 2 bính, tiếp tục bỏ qua 2 chân ở phía dưới và mình móc vào chân tiếp theo một mũi trượt. Sau đó mình xoay len lại. Hàng này mình vẫn tiếp tục tạo họa tiết nha. Cũng tại chân kép đơn đầu tiên nè, mình móc vào một mũi kép đơn. Tiếp tục lên một bính,
Tại chân kép đơn tiếp theo mình cũng móc vào một mũi kép đơn. Sau đó lên một bính, tiếp tục đến chân kép đơn tiếp theo mình lặp lại, mình cũng móc vào một mũi kép đơn. Và lên một bính, đến các chân kép đơn tiếp theo các bạn có thực hiện tương tự như vậy giúp mình nha. Cứ mỗi chân kép đơn là một kép đơn nè, và lên một bính, mình thực hiện như vậy cho đến cuối hàng. Đến cuối hàng tại dây 4 bính nè thì mình bỏ qua một chân bính và mình móc vào chân bính thứ 3 từ dưới đếm lên và mình móc một mũi kép đơn. Vậy là mình đã xong hàng thứ 4. Sau đó mình tiếp tục bỏ qua 2 chân ở phía dưới và mình sẽ móc vào chân thứ 3 một mũi trượt. Rồi sau đó mình lên thêm một bính nữa và mình cắt len. Mình sẽ tiếp tục đổi màu cho hàng tiếp theo. Vì mình muốn họa tiết của mình ở mặt phải cho đẹp nên mình sẽ lùi về và mình móc hoàn toàn ở mặt phải nha. Đây, tại chân mũi đơn đầu tiên nè, mình sẽ đưa kim vào và mình lấy len màu mới qua. Sau đó tại chân mũi đơn thứ 3, đây là cái chân mà mình kết mũi trượt trước đó thì mình sẽ móc vào đây 2 mũi kép đơn nha. Mình đã móc xong một kép đơn nè, tiếp tục tại chân đó. Mũi kép đơn thứ 2, rồi đến chân kép đơn tiếp theo thì tại đây mình cũng móc vào 2 mũi kép đơn. Một kép đơn nè, tiếp tục tại chân đó. Và 2 kép đơn, rồi đến khoảng trống một bính thì mình sẽ móc vào một kép đơn. Tiếp tục đến chân mũi kép đơn tiếp theo thì mình móc vào một kép đơn. Rồi đến khoảng trống một bính thì mình lại móc vào một kép đơn. Đến chân tiếp theo mình cũng móc một kép đơn. Khúc này thì đơn giản rồi các bạn ha. Cứ tại khoảng trống một bính nè thì mình móc vào một kép đơn, và đến chân của kép đơn phía dưới thì mình cũng móc vào một kép đơn. Các bạn cứ thực hiện xen kẽ tương tự như vậy giúp mình nha. Ở đây mình đã móc đến cuối hàng rồi nè. Đây là cái chân mà mình đã kết mũi trượt của hàng số 3 á. Thì tại chân này mình sẽ móc vào 2 kép đơn nữa nha. Một kép đơn nè, tiếp tục tại chân đó. Và 2 kép đơn, sau đó mình sẽ đếm xuống phần dây, mình bỏ qua 2 chân và mình sẽ móc vào chân thứ 3 một mũi trượt. Là cái chân này. Đây, các bạn móc vào đây cho mình một mũi trượt nhé. Tiếp tục lên một bính và mình cắt len, mình sẽ đổi màu cho hàng tiếp theo. Và hàng tiếp theo mình cũng sẽ lùi về để mình móc hoàn toàn ở mặt phải cho đẹp nhé. Các bạn chú ý giúp mình, đây là cái chân mà mình kết mũi trượt của hàng đầu tiên nè, thì mình sẽ đưa kim qua đây và mình lấy len lên. Sau đó mình lên một bính. Sau đó tại chân mũi đơn đầu tiên là chân mình đã lấy len cho hàng vừa rồi, thì tại chân đó mình móc vào một mũi đơn. Chân tiếp theo là chân kép đơn thì mình cũng móc vào một mũi đơn. Rồi chân tiếp theo mình cũng móc vào một mũi đơn. Chân tiếp theo mình cũng móc một mũi đơn. Hàng này thì đơn giản rồi nha. Các bạn cứ móc mỗi chân là một mũi đơn và các bạn thực hiện tương tự như vậy cho đến cuối hàng. Đến cuối hàng, đây là chân mũi trượt của hàng vừa rồi thì mình cũng sẽ móc vào đây một mũi đơn nha. Rồi sau đó đến phần dây cột ở phía dưới là cái chân này thì mình sẽ móc vào một mũi trượt để mình nối. Sau đó mình lên thêm một bính nữa và mình cắt len đi. Vậy là mình đã xong phần dây áo. Đồng thời các bạn sẽ giấu các sợi len thừa đi giúp mình nữa nhé. Và cuối cùng mình sẽ chuẩn bị một đoạn dây bính dài và mình sẽ luồn vào mặt sau để mình tạo phần dây cột nha các bạn. Vậy là cuối cùng video hướng dẫn móc áo 2 dây với họa tiết sóng biển của mình cũng đã hoàn tất rồi. Mình chúc các bạn móc thành công nha. Các bạn thấy clip hay đừng quên cho mình một tim và một follow ủng hộ mình nhé.